Đừng ép ông ta nữa, người đó chính là ta. A, là Tần Sương ư? Vân sư đệ, đệ vẫn khỏe chứ? Người phái Dương Chân tới lại là Tần Sương khiến Bộ Kinh Vân ngạc nhiên khôn xiết. Ngươi, tại sao ngươi lại làm như vậy? Mật đạo sắp sập, không có thời gian nói nhiều, hãy ra ngoài rồi nói. Đệ cứ đi với huynh thì đệ sẽ rõ tất cả mọi chuyện. Ngươi lẽ ra phải hận ta tới thấu xương. Ta đương nhiên hận đệ, nhưng đâu chỉ hận riêng nỗi mình đệ. Tần Sương tiếp tục bước về phía trước, không thèm ngoái đầu lại nhìn Bộ Kinh Vân, ngữ khí thì cực kỳ lãnh đạm. Thiên Trì thập nhị sát thủ nhiều năm trước từng làm mưa làm gió trên giang hồ, mỗi người có một kỳ môn quái học riêng, sau đó vì gặp thảm biến mà biệt tích giang hồ. Quỷ Ảnh, người già nhất trong Thiên Trì thập nhị sát thủ, luyện được Quỷ Ảnh đại pháp, có thể ám sát kẻ địch trong bóng tối, xuất quỷ nhập thần. Thực Vi Tiên, vừa là người to lớn nhất cũng như gầy ốm nhất trong Thiên Trì thập nhị sát thủ, luyện được công phu có thể làm cơ thể thu nhỏ hoặc phóng to tùy ý. Hí Bảo, chưa bao giờ để lộ gương mặt thật, nội tâm hoàn toàn biểu hiện bằng nét vẽ trên mặt, tự sáng tạo ra tinh hoan tứ quyết, làm cho kẻ địch khó lòng chống đỡ. Phu Sướng, là chồng của Phụ Tùy, bao năm phu thê ân ái mà tình cảm không hề phai nhạt, về mặt võ công giỏi, dùng một đôi nặng trường sinh. Phụ Tùy, chồng tâm ý tương thông, võ công đánh ra hiệp điệu, cùng Phu Sướng giết địch thì oai lực tăng lên gấp bội. Đồng Hoàng, đứng đầu Thiên Trì thập nhị sát thủ, tướng mạo như một đứa con nít nhưng võ công vô cùng cao thâm, tuyệt học Đồng Tâm Chân Kinh làm mọi người đều bái phục. Môi Bà, miệng lưỡi ngọt ngào nhưng thâm sâu hiểm độc, cầm quạt chiến đấu, thả rắn tấn công và dùng độc dược ám tam trọng. Chỉ Thám Hoa, ngoại hình kỳ lạ, dùng giấy giết địch, Càn Khôn kiếm chỉ là trước giết người lợi hại nhất của ông ta. Trúc Đao, tuyệt kỹ tàn tật cước, hung tàn vô cùng, khi phối hợp với Ti Cốt Trảo của Thú Vũ thì càng thêm hiểm ác. Thú Vũ là anh ruột của Trúc Đao, hai người trẻ tuổi nhất trong Thiên Trì thập nhị sát thủ, có tuyệt chiêu Ti Cốt Trảo. Thiết Tảo Tiên, bầu bạn với cây chổi sắt, lấy việc quét dọn làm thú vui, tính cách nóng nảy, hung hăng. Cẩu Vương, thương chó như mạng sống, có khả năng hiểu ý chó, người đầy thịt dư, luyện hống thần sách oai lực không thể tưởng tượng. Hùng Bá, ông làm như vậy là có ý gì? Các vị, lão phu có một tin vui muốn báo cho các vị. Chúng tôi đây đã từ bỏ chuyện nhân thế. Hùng bang chủ, ông hàm cớ gì mà hủy Đệ Nhất Lâu, nơi nương thân của chúng tôi? Lão phu hủy lâu là bởi vì các vị không cần phải nhờ nó làm nơi trú ẩn nữa, có thể được nhìn thấy lại trời xanh, bởi vì Kiếm Thánh đã chết. Đây chẳng phải là tin vui sao? Hê hê, bẩn ta vì trốn tranh hắn mà phải tới ở nơi này tới già, chẳng dè lão quỷ đó lại đi trước một bước. Sướng quá, có thể trở lại tự do rồi, ô khí hai mười mấy năm nay cuối cùng đã có thể được quét sạch rồi. Thiết Tảo Tiên mừng vui khôn tả, lập tức buông chổi quét bay đống gạch đá trước mắt như muốn trút hết uất ức trong lòng. Trong chốc lát đống gạch đã bị gạt ra hai bên, tạo ra một con đường nhỏ. Ha ha, quả nhiên công lực chỉ có lên mà không có giảm. Hùng bang chủ, nghe ngữ khí của ông phải chăng có chuyện cần trợ giúp? Các vị thật thông minh, không sai, lão phu hy vọng các vị vì lão phu mà một lần nữa lại làm nghề xưa. Ông muốn bọn ta giết Bộ Kinh Vân, không chỉ hẳn mà còn có cả Nhiếp Phong nữa. Cái gì? Phong Vân vốn là trợ thủ đắc lực của ông, đã lập nên không ít công lao, tại sao lại muốn giết họ? Đây là chuyện nội bộ của Thiên Hạ Hội, lão phu không muốn bàn nhiều, chỉ mong các vị giúp cho một lần. Được ép mình ở đây quá lâu rồi, đây là lúc làm thư giãn gân cốt, huống hồ muốn giết hai tên tiểu tử đó thì dễ như trở bàn tay. Bọn ta ẩn danh nơi này không muốn lấy chuyện đao kiếm làm kế mưu sinh, sao có thể trở lại làm nghề cũ? Không thể nói vậy, giết người có gì mà khó, huống chi bấy lâu nay bọn ta chịu ơn chiếu cố của Hùng bang chủ, giúp ông ta là lẽ đương nhiên. Môi Bà, việc này tôi nói có đúng không? Việc này, Môi Bà nghe nói vậy thì trong lòng cũng còn chút lấn cấn nên chưa đưa ra chủ ý. Hùng bang chủ, với thần công cái thế của ông giết hai đứa nó đâu cần phải nhờ đến đống xương già này. Các vị, Phong Vân quả thật là biết quá nhiều chuyện của lão phu, giết hai đứa này phải nhờ các vị vì lão phu còn phải trông coi việc trong bang. Hùng bá tuy nói vậy nhưng thật ra trong lòng ông có chút ngần ngại với Phong Vân, vì muốn nắm chắc phần thắng nên mới khẩn mời đám người này đồng lõa. Đồng Hoàng trầm tư suy nghĩ nhưng không ngừng lắc lư con ngựa gỗ. Lúc này đám sát thủ không còn tranh luận nữa mà cùng Hùng bá hướng mắt về phía Đồng Hoàng, tựa hồ chờ y đưa ra quyết định sau cùng. Sống an nhàn bấy nhiêu năm, có một số huynh đệ không muốn giết người nữa, nhưng Hùng bá cũng có ơn với mình. Trong lúc do dự, trong đầu Đồng Hoàng chợt nhớ lại những chuyện đã qua. 25 năm trước, một tổ chức giết người to lớn có tên Thiên Trì nổi lên trong giang hồ. Đứng đầu tổ chức này chính là Đồng Hoàng, y thống lĩnh nhiều sát thủ, mỗi người bọn họ có một đặc tài riêng. Thiên Trì hoạt động vì tiền, hễ nhận thù lao thì sẽ bất chấp mọi thủ đoạn. Người trong ngoài giang hồ đều nơm nớp lo sợ trở thành mục tiêu tiếp theo của Thiên Trì.
Khi đó kiếm thánh được trọng vọng nhất trong võ lâm, mọi người vì muốn giữ mạng nên khẩn nhờ kiếm thánh ra tay dẹp trừ đám ma chướng này. Vì chúng sinh kiếm thánh quyết định đơn độc đánh vào thiên trì. Cuộc chiến diễn ra 3 ngày 3 đêm, thánh linh kiếm pháp cuối cùng đã khuất phục được quần ma, khiến thiên trì phải giải tán. Chỉ còn 11 tên cấp nguyên lão võ công cao dưới sự dẫn dắt của Đồng Hoàng rủ nhau bỏ trốn, nhưng kiếm thánh vẫn cứ bám giết không tha, đã vậy còn kết hợp cùng hai phái chính tà cùng nhau truy quét. Đang ở đường cùng thì bọn chúng gặp được Hùng Bá. Các vị suốt ngày trôi lùi không phải là cách hay, chi bằng cùng theo lão phu đây lập nên cơ nghiệp khác. Gặp ngay lúc Hùng Bá khai tông lập phái, cần chiêu dụng người bọn họ được đưa vào trú ẩn trong Thiên Hạ Đệ Nhất Lâu. Ban đầu Thiên Hà Hội phát triển thuận lợi là nhờ một phần công lao của đám sát thủ này. Sau đó Thiên Hà Hội thanh danh ngày càng cao. Thập nhị sát thủ này sợ bị kiếm thánh phát hiện ra nên yêu cầu Hùng Bá cho quy ẩn ở Đệ Nhất Lâu, không dính đến chuyện giang hồ nữa. 25 năm qua bọn họ chỉ biết lấy việc luyện công làm thú vui, rốt cuộc đã đạt tới cảnh giới nào? Đồng Hoàng đứng phát dậy kéo theo con ngựa gỗ, trong lòng ông ta hình như đã có quyết định. Lại nói về chuyện ở thôn Phụng Khê, Văn Sửu Sửu đột nhiên đem một đám binh mã tới làm người trong thôn thấp thỏm nghi hoặc. Cùng lúc ấy Độc Cô Minh và Thích Võ Tôn không hẹn mà đợi sẵn trong nhà Nhiếp Phong. Mở cửa bước vào thấy tử địch ngồi trình hình trong nhà Nhiếp Phong, tức tốc có ngay hành động, thân ảnh lướt qua then cửa đã chốt lại. Thích Võ Tôn thấy vậy liền lên tiếng: Nhiếp Phong, chúng ta có hẹn người ở đây. Hẹn? Ai hẹn các ngươi ở đây? Người đó sắp tới rồi, lát nữa ngươi sẽ hiểu. Hê hê, Nhiếp Phong ngươi đã hiện thân mà còn giấu đầu hở đuôi, rốt cuộc là có ý gì? Thiếu thành chủ, tất cả phải lấy đại cuộc làm trọng, không nên hành động theo tình cảm. Đang lúc nói, cửa nẻo đã bị thân pháp kinh người của Nhiếp Phong đóng lại. Trong nhà chỉ là một màu đen, không nhìn thấy gì cả. Trong bóng đêm lại dậy lên một cơn gió xoáy như có trăm người vây lấy, khiến hai người này không dám phản ứng gì hết. Hả lão bá, thôn này đột nhiên có một đám người tay cầm vũ khí tới, mọi người ai nấy đều khiếp sợ. Lão bá cũng đừng nên ra ngoài. Hả, thật vậy sao? Lão bá, lão định đi đâu vậy? Hả lão bá, không phải ông đang bệnh sao? Tại sao ông còn chạy ra ngoài này làm gì? Tôi sợ Tiểu Mã xảy ra chuyện. Ai mà biết được, cậu ấy đi vào nhà thì cửa nẻo đóng lại hết, chưa thấy ra. Thật ra Tiểu Mã cứ thần bí thế nào ấy, chẳng ai biết lai lịch của cậu ta ra sao. Không biết cậu ta có phải là tội phạm bị truy nã không nữa. Nói bậy, Tiểu Mã tốt bụng hay giúp người như vậy sao có thể làm chuyện xấu được. Các vị, xin đừng nhiều chuyện nữa, mau chóng trở về nhà đi, đừng nên ở lại đây nữa. Các ngươi là ai, có phải muốn gây hại cho Tiểu Mã? Lão bá yên tâm đi, chúng tôi tuyệt đối không có ý gì xấu đâu. Kẻ nào, các ông không phải người ở đây, bọn tôi không hoan nghênh các ông đâu, mau cút đi. Không sợ chết hả, lũ oát con, mau chạy đi. Văn Sửu Sửu, đừng hù dọa lũ trẻ nữa. Ô, hê hê, mọi người tới đủ cả rồi chứ, vẫn còn thiếu Đoạn Lãng. Nhiếp Đường chủ sống ở nơi này cuộc sống thanh khổ lắm. Các vị, xin mở cửa cho. Có tiếng gõ cửa, gió xoáy trong nhà cũng dừng lại. Nhiếp Phong, người hẹn hai ta đã đến, mau mở cửa ra đi. Trong bóng tối Nhiếp Phong không có phản ứng gì. Thích Võ Tôn tiến tới mở cửa. Đến hơi trễ, xin thứ lỗi cho. Mời hai vị đường chủ, cảm phiền các vị đợi lâu. Hai người Độc Cô Minh vốn có hẹn trước với Tần Sương, nhưng còn Bộ Kinh Vân thì đã trở nên như nước với lửa. Lần này thấy hai người họ đi cùng nhau thì vô cùng ngạc nhiên. Ngay lúc đó Thích Vô Tôn cảm giác thấy sau lưng bốc lên một trận gió. Gió đó do tâm tư của Nhiếp Phong làm bộc phát. Anh ta thấy hai vị sư huynh cùng đến một lượt thì khó lòng hình dung nổi. Bộ Kinh Vân vừa bước vào đã đổ dồn ánh mắt lên Nhiếp Phong. Nhiếp Phong làm trỗi dậy sự ghen tức và lửa hận trong người Bộ Kinh Vân. Máu huyết anh ta sôi lên, nội lực nội thương lập tức kích phát, cơn đau lan khắp toàn thân, nhưng Bộ Kinh Vân vẫn cố chịu đựng. Bộ đường chủ, sao đầu ngài đổ mồ hôi đầy thế kia, để tôi lau giúp cho. Thì ra Bộ Kinh Vân chúa ghét Văn Sửu Sửu, bởi hạng người này ham a dua nịnh hót. Bộ đường chủ, tôi biết ngài khinh thường tôi, nhưng ngài cũng nên hiểu được cái đạo của kẻ tức thời mới sinh tồn. Ở cạnh Hùng bá tôi đâu có quyền làm khác hơn. Sau khi gật đầu với Độc Cô Minh, Tần Sương bước tới trước mặt Nhiếp Phong. Phong, đã lâu không gặp, khí sắc của đệ trông khá lắm. Có lẽ là nhờ trong khoảng thời gian này không còn nghĩ đến việc tranh quyền đoạt lợi, sống những ngày an nhàn. Mà phải rồi, huynh làm sao biết được đệ ẩn cư ở đây? Thật ra ta biết nơi ở của đệ từ lâu rồi, những thời cơ chưa đến mà thôi. Đại ca, huynh trông thay đổi nhiều quá. Mặt Tần Sương lộ ra vẻ chua chát buồn bã nói. Trải qua bấy nhiêu chuyện, không chỉ ta mà cả hai đệ cũng thay đổi không ít. Phong Vân hai người nghe thấy lời này thầm cảm khái không ngớt. Thế rồi từ trong ánh mắt lạnh lùng của Tần Sương hiện ra một thần thái vô cùng kiên định. Mọi người nhất định sẽ cảm thấy kỳ lạ là tại sao tôi lại tập hợp các vị tới đây. Thật ra tôi chỉ muốn các vị nghe một việc vô cùng quan trọng. Nhiếp Phong nhìn thấy Tần Sương dạo này thay đổi nhiều quá,
người mà anh thân thiết và kính trọng giờ trông cứ như một người xa lạ. Thấy không ai có phản ứng, Tần Sương tiếp tục nói, tôi hy vọng các vị có thể đoàn kết nhất trí, đồng tâm hiệp lực đối phó một người. Hắn chính là một kẻ bỉ ổi vô liêm sỉ, vong ân bội tín, coi mạng người như cỏ rác, hắn ta chính là Hùng Bá. Nhiếp Phong như bị sét đánh ngang tai, không ngờ người đại sư huynh luôn được tôn sư tín nhiệm nhất lại thốt ra những lời đó. Đại sư huynh, tại sao? Ở đây ghi một đoạn phê ngôn, bởi vì nó mà Hùng Bá quyết phân hóa các sư huynh đệ ta, bởi vì nó mà Khổng Tử phải chết thảm, cũng bởi vì nó mà chúng ta ra nông nỗi này. Bộ Kinh Vân vốn muốn thăm dò động cơ của Tần Sương mà đến, lúc này nghe được lời này thì cảm thấy Tần Sương quá thông minh, anh ta biết được hơn mình quá nhiều. Kim Lân khởi thị trì trung vật, nhất ngộ phong vân tiện hóa long, cửu tiêu long ngâm kinh thiên biến, phong vân tề hội tiềm thủy du. Nghĩa là sao? Đây là lời dự đoán của Ni Bồ Tát dành cho Hùng Bá, nói hắn thành cũng do phong vân mà bại cũng do phong vân, sau này ắt sẽ bị phong vân lật đổ. Nghe tiếng động chó trong thôn đồng loạt kết bầy chạy ra ngoài, bên ngoài thôn xuất hiện một quái nhân, đó chính là Cẩu Vương. Này, anh em của mày ở trong làng này không ít, các cậu nghe đây, ở đây sắp có thảm sát, không phải nơi cho chó dung thân, hãy mau chóng rời khỏi đây đi. Khẹt khẹt, hầm canh thì phải cho lửa lớn lên chứ. À, bà là ai? Để ta giúp cô quạt nha. Kình lực của môi bà phát ra làm củi lửa cháy lên phừng phừng. Tôi từ Ngưu Gia thôn bên cạnh tới thăm bằng hữu. Không, tối nay không phải người trong thôn thì không được vào. Sáng mai ông lại tới vậy. Kỳ lạ, có quá nhiều thuyền giấy, xem ra có ẩn khúc gì đây. À, ai đang tới đó? Người canh phòng ngẩng đầu nhìn chỉ thấy một lão già ngồi trên chiếc thuyền giấy khổng lồ trôi tới. Người này là Chỉ Thám Hoa. Cổ tay rung nhẹ, phi tiêu giấy phóng tới như bay. Dù chỉ là phi tiêu giấy nhưng nó đã xuyên qua cổ họng của người canh phòng, khiến người này chết ngay tại chỗ. Trong thôn mỗi ngõ ngách đều có người canh phòng, nhưng các sát thủ của Thiên Trì vẫn lẳng lặng đột nhập dễ dàng vào trong thôn. Nhanh lên, lần này phải bắt cho bằng được bọn phản đồ. Những bóng người tay cầm binh khí di chuyển gấp gáp trong màn đêm. Lần này Hùng Bá thân chinh truy sát đồ đệ, ông ta không muốn lần này xảy ra bất kỳ sơ suất nào hết nên đã phái theo rất nhiều tinh anh trong Thiên Hà Hội. Lần này ai lập công lớn lão phu sẽ trọng thưởng. Nghĩ lại những chuyện đã xảy ra khiến Hùng Bá tức giận tột độ. Văn Sửu Sửu là tâm phúc của Hùng Bá, bữa trước Tần Sương buông tha cho ông ta là nhằm đợi tới ngày này đưa ra làm bằng chứng sống. Nhiếp Phong biết được mưu kế thâm sâu độc ác của Hùng Bá thì toàn thân toát mồ hôi lạnh. Vì bá nghiệp cả đồ đệ đắc lực cũng tận diệt, Hùng Bá quả là quá gian ác. Người trong giang hồ để đạt thành đại sự phải bất chấp thủ đoạn như hắn ta sao? Bây giờ thì đệ đã rõ cả rồi đó. Ta cũng mong hai đệ có thể cùng ta đồng tâm nhất trí đối phó với Hùng Bá. Mấy năm gần đây Hùng Bá không ngừng sát hại những ai nghịch ý hắn, khiến giang hồ tắm trong biển máu. Nếu chúng ta muốn thoát khỏi kết cục ấy thì phải diệt trừ hắn. Các vị thấy sao? Được, Vô Song Thành đồng ý giúp sức, nhưng ngươi không được quên lời hứa ban đầu. Xin cứ yên tâm, tôi chỉ hy vọng trả được thù cho vợ chứ chẳng có dã tâm. Tới lúc Hùng Bá chết rồi Thiên Hà Hội sẽ nhường cho các vị. Phe độc cô Minh hiểu rằng phải liên thủ với nhân tài như đám Nhiếp Phong thì mới mong có phần thắng. Đợi khi Vô Song Thành khôi phục thì thanh toán Nhiếp Phong cũng chưa muộn. Ta muốn đích thân đối phó với Hùng Bá, ta không cần phải hợp tác với các ngươi. Cáo từ. Bộ Kinh Vân, khoan đã, ngươi không hợp tác với bọn ta cũng không sao, nhưng ngươi phải để lại Vô Song kiếm, nó vốn là di vật của đại bá ta. Ta chỉ mượn xài đỡ, xài xong sẽ đem trả lại. Không, kiếm này là trấn thành chi bảo, tuyệt đối không cho ngươi mượn. Vậy sao? Ngươi có bản lĩnh thì qua đây lấy lại đi. Bộ Kinh Vân, ngươi chẳng chịu nói lý lẽ gì cả. Thích Võ Tôn mau dừng tay. Tần Sương, ngươi muốn bênh vực hắn sao? Ông xem, y đã bị thương làm gì còn sức mà chiến đấu nữa. Nhị sư đệ, để ác chiến với Hùng Bá, dư lực của tam phân quy nguyên khí vẫn còn ở lại trong ngũ tạng, phải trục nó ra ngoài trước đã. Để ta giúp đệ một tay. Thiên Sương thần công được vận lên một luồng khí âm hàn từ trưởng tâm đi thẳng vào lục phủ ngũ tạng. Đại sư huynh lấy đức báo oán, không nhớ thù xưa, thật đáng khâm phục. Nội lực Thiên Sương quyền mang tính âm, nếu được cộng thêm chân khí của mình thì hiệu quả sẽ tăng gấp bội. Đại sư huynh, để đệ giúp một tay. Hai luồng chân khí hòa vào nhau đưa vào người Bộ Kinh Vân làm anh ta cảm thấy dễ chịu ngay tức thì. Dừng tay, ta không cần ai giúp đỡ hết. Bộ Kinh Vân bản tính kiêu ngạo nào chịu để thọ ơn người khác, nội kình bộc phát làm hai người văng ra xa. Nhị sư đệ, đệ hạ tất phải sĩ diện mà để thương thế nặng thêm. Lời nói chưa dứt thì Bộ Kinh Vân đã tổ ra một họng máu tươi. Nội thương của ta tự có cách trị, không cần ai quan tâm. Hừ, tay Bộ Kinh Vân này cố chấp hết chỗ nói. Tần đường chủ, tôi đi ra ngoài xem thử Đoạn Lãng tới chưa. Bộ đường chủ cứ yên tâm ở đây dưỡng thương, chúng tôi sẽ căn dặn tăng cường phòng bị.
Văn Sửu Sửu phóng vèo ra ngoài nhưng bỗng cảm thấy có điểm chẳng lành, xung quanh chẳng một bóng người khiến càng đáng nghi hoặc hơn. Bỗng đầu cuồng phong bốc lên làm trời đất biến sắc, sát khí dày đặc bao trùm cả thôn Phụng Khê. Hùng bá đã tới rồi. Văn Sửu Sửu ngước mắt lên nhìn thì thấy vô số trong chóng giấy bay ngập trời. Cái gì thế này? Văn Sửu Sửu đưa tay ra tiếp lấy ai dè chiếc trong chóng chừng nhẹ tựa lông chim ấy lại có sức nặng ngàn cân xuyên thẳng qua lòng bàn tay. Trong chóng giấy mà có thể xuyên qua lòng bàn tay người có khả năng tạo ra kỳ tích ấy chính là Chỉ Thám Hoa. Từ bên trong nhà Nhiếp Phong nghe thấy tiếng động lạ, anh lập tức lao ra ngoài nhưng chẳng thấy bóng dáng Văn Sửu Sửu đâu ngoài người hàng xóm của Nhiếp Phong. Khanh Tẩu, Tiểu Mã hồi nãy cậu nói qua uống canh mà tôi đợi mãi chẳng thấy đâu, sợ canh nguội hết nên tôi mang qua luôn. Phiền Tẩu quá, uống xong tôi sẽ qua trả bát liền. Không cần vội, cứ từ từ mà dùng. Nhiếp Phong bưng bát canh nóng quay trở lại vào trong. Phong đệ coi bộ để đã rất khăng khít với bà con ở đây. Phải, bọn họ tuy không biết võ công nhưng nội tâm lương thiện chất phác, sống chẳng chút ưu tư lo phiền. Thực ra sống bình dị chưa hẳn là không hay. Phong sư đệ quả là người tốt. Nhiếp Phong nâng bát canh uống từ từ từng ngụm rất hạnh phúc, những người có mặt hình như cũng muốn được san sẻ niềm hạnh phúc đó. Ồ, Vân sư đệ trông có vẻ cực kỳ đau đớn, trên mặt thoáng hiện hai khí xanh tím, kinh khí của bài Vân Trường lẽ ra phải có màu xanh, bây giờ khí tím đã lấp cả khí xanh cho thấy từng luyện tập nội công khác. Rốt cuộc Vân sư đệ học từ bao giờ? Đang nhìn về phía Bộ Kinh Vân chợt Tần Sương nghe thấy tiếng bát rơi vỡ. Phong sư đệ, có chuyện gì? Có độc. Nhiếp Phong khó nói nhiều thêm, chỉ vận ra được hai chữ thì toàn thân đã nổi lên sắc tím vàng, vội vàng ngồi xuống vận công trấn áp độc tính. Tần Sương biết có chuyện không hay vội ra ngoài do thám lý do, chưa kịp ra khỏi cửa thì một vật đội màn che bay tới. Tần Sương phản ứng nhanh lẹ, nơi ngón tay chạm phải đủ biết đó là đầu Văn Sửu Sửu. Bên ngoài thôn Phụng Khê bắt đầu hành động, Hùng bá vừa lệnh đám thủ hạ lập tức hành động, bên này Chỉ Thám Hoa cũng hành động. Tần Sương vẫn còn đang kinh ngạc trước cái chết của Văn Sửu Sửu. Kiếm của Chỉ Thám Hoa tuy bằng giấy nhưng uy lực lại gấp mấy lần kiếm thật. Nguết rồi, sau nhà Thực Vi Tiên phụ trách tấn công phá tường sông và mục tiêu sát hại là Thích Võ Tôn, đối phương như một quả cầu sắt đùng đùng lấn tới. Thích Võ Tôn nào dám chậm trễ, lập tức tung trường nghênh Phật tấn thiên gia nghiêng tiếp. Nhưng trường lực này chẳng làm gì được, hai tay Thích Võ Tôn bị da bụng của Thực Vi Tiên hút vào. Lòng chiến ư dã của Độc Cô Minh nhất thời tung ra lao cước tới ứng cứu. Thực Vi Tiên nội kình bộc phát đẩy mạnh hai người ra thật xa, nhưng chân khí vừa thoát ra ngoài thì làm thân hình teo nhỏ lại. Sức mạnh mà Chiến Thiên Hoa khí phát ra còn mạnh hơn nghênh Phật Tây Thiên mấy lần, ngũ tạng của Thích Võ Tôn như muốn rạn nứt. Tâm thần chưa định đã thấy Thực Vi Tiên áp sát tới, Thực Vi Tiên ngoác miệng thật lớn ngoạm một phát vào vai của Thích Võ Tôn, bả vai của Thích Võ Tôn lập tức bị Thực Vi Tiên xé nát. Thích đại sư, Độc Cô Minh hồi khí quay trở lại nhưng đã không kịp nữa rồi. Tiểu tử, người chạy không thoát đâu. Độc Cô Minh muốn ứng cứu nhưng bỗng cảm thấy ở bụng bị bóp chặt, thì ra Thiết Tảo Tiên đã thừa cơ lẳng lặng đột nhập vào. Bộ Kinh Vân đang lo vận công trị thương thì Quỷ Ảnh động thù từ dưới đất chui lên. Đám sát thủ này võ công cực cao, ta đã gặp chúng ở đệ nhất lâu, phải cẩn thận ứng phó. Nghĩ xong từ trên người Bộ Kinh Vân có khí bốc lên. Khói dày đặc làm Quỷ Ảnh chẳng thấy gì cả, thừa cơ hội Bộ Kinh Vân đánh một trường vào sau lưng hắn, nhịn đau Quỷ Ảnh vung trường đánh trả. Bị trúng một trường của Bộ Kinh Vân, Quỷ Ảnh thân hình văng đi mấy vòng. Nhiếp Phong bị trúng kịch độc, tuy có thể vận công tạm bảo vệ tâm mạch nhưng đã rơi vào trạng thái nửa tỉnh nửa mê, biết thời cơ đã tới môi bà phá mái nhà từ trên bổ xuống. Hảo tiểu tử, uống phải ám tam trọc của lão nương mà vẫn còn cầm cự được tới bây giờ, cái túi này cho người tầm bổ đây. Trong túi vải lao ra một đám ngũ sắc độc xà, đang lúc nguy cấp Nhiếp Phong thò tay vào ngực rút cái quạt giấy phẩy qua hai bên làm lũ rắn độc chết tươi. Nghe nói người luyện kiếm đạo đạt tới cảnh giới thiên kiếm thì dù đang hôn mê hoặc ngủ say vẫn gợi ý tự bảo vệ, nhưng năm xưa cả kiếm thánh cũng chưa đạt tới cảnh giới này, làm sao tên tiểu tử này lại luyện thành. Thật ra Nhiếp Phong đâu đã đạt tới cảnh giới thiên kiếm, chỉ bởi vì trong người có dòng máu cuồng điên di truyền nên tự tạo ra khả năng tự bảo vệ. Nhiếp Phong chỉ giỏi cước pháp, đâu phải là cao thủ dùng kiếm, chắc chỉ là trùng hợp, môi bà lại lôi trong người một số rắn độc. Lần này lũ rắn được kinh lực của cây quạt đẩy vào người Nhiếp Phong, lúc này Nhiếp Phong bỗng mở trừng mắt. Cái gì? Nó tỉnh rồi sao? Sau khi lộn mấy vòng chất độc trong người lập tức bị ói ra, sắc mặt Nhiếp Phong đã trở lại bình thường. Hay lắm, có thể đẩy ám tà chọc ra ngoài. Lúc này chiếc quạt của môi bà bị nhiễm độc phát hỏa cháy ngay, đủ biết chất độc này ghê gớm thế nào. Môi bà đang còn ngạc nhiên thì ảnh cước lao tới trúng ngay mặt. Môi bà trước giờ luôn tự cao về ám tâm chọc, lần này có thể nói là đã bị một bài học đau đớn. Thuận thế Nhiếp Phong bỏ mặc môi bà chuyển sang tấn công Thiết Tảo Tiên cứu nguy cho Độc Cô Minh.
Độc Cô Minh được kẻ thù cứu thì trong lòng vô cùng khó chịu. Thân ảnh của Nhiếp Phong cũng lộn nhanh qua chỗ Thích Võ Tôn kịp lúc giúp Thích Võ Tôn giữ được mạng. Tiếp đến Nhiếp Phong lộn nhanh qua chặn đánh các sát thủ tấn công Tần Sương và Bộ Kinh Vân. Thiên Trì sát thủ ra tay chưa được như ý bèn nhất thời rút lui không dám đánh nữa. Giờ Thích Võ Tôn bị trọng thương phải tìm cho ông ta một nơi an toàn để trị thương trước đã. Thiên Trì sát thủ tấn công rầm rộ, tuy bị đánh lui nhưng đám người Nhiếp Phong ai nấy đều bị thương. Nhiếp Phong hóa thành gió xoáy tự đặt mình vào trạng thái cảnh giác, nơi này không nên ở lâu nhân lúc bọn chúng chưa quay trở lại, mau đi. Vân sư đệ vốn chỉ biết tiến lên chứ chưa từng lâm trận thoái lui, lần này tại sao? Đang lúc Tần Sương suy tư thì gió xoáy do Nhiếp Phong tỏa ra cuốn lấy tất cả bảo vệ họ phá mái nhà thoát đi. Hê hê, đừng hòng bỏ chạy. Hùng Bá lộn người vài phát đã lên tới sườn núi, sau đó Hùng Bá lập tức dùng 3 phần công lực của tam phân quy nguyên khí đánh xuống một tảng đá to trên sườn núi. Tảng đá to lao xuống kèm theo vô số bụi cát đá. Thực ra Hùng Bá quá biết tính cách của ba đồ đệ, càng biết Nhiếp Phong là nhân từ nhất không muốn người vô tội bị hại nên Hùng Bá làm vậy để ngăn cản ba đồ đệ này lại. Quả nhiên Nhiếp Phong nào có thể thấy chết không cứu anh ta lượn người lên trên đỡ lấy tảng đá. Phong đệ đó chỉ là kế Hùng Bá muốn tiêu hao nội lực của đệ, không nên trúng kế. Dù biết là kế nhưng Nhiếp Phong không thể không lên, chỉ thấy anh ta dùng hết 10 phần công lực đánh ra Lôi Lợi Long Thành. Hùng Bá trước giờ không rõ Nhiếp Phong làm sao có được tiềm lực phi thường, nhưng thực ra chính vì anh ta có một trái tim nhân từ. Nhiếp Phong dùng nội lực phi thường đập tan nát hoàn toàn tảng đá. Nó đã tiến bộ kinh người, ngày nay nếu không diệt được nó sau này hậu họa khó lường. Chưa lọc hết ám tam trọc mà Lôi Lợi Long Thành hao sức lực nhiều, sau khi ra chiêu Nhiếp Phong rơi ngay xuống đất. Hùng Bá phá nhà đi vào hùng hục truy kích. Nhiếp Phong cũng hồi khí cực nhanh, chiêu Phong Trung Kình Thảo đã ở ngay trước mặt Hùng Bá. Chiêu Phong Trung Kình Thảo hay lắm. Hùng Bá nhẹ nhàng lách được thế cước hung mãnh đó, nhưng lão phu đã để lại một kẻ hở chí mạng ở chiêu này, để hôm nay thu phục nhà ngươi. Đang nói, Tam Phân Thần chỉ đã lao tới chỗ yếu trên bụng Nhiếp Phong liền lấy quạt giấy ra đỡ ngay. Chiêu này thất bại làm Hùng Bá ngạc nhiên vô cùng, thì ra trước đấy Nhiếp Phong đã dùng quạt lấp đi chỗ yếu của Phong Thần Cước. Ra chiêu bất thành, Hùng Bá lập tức chuyển chỉ thành trường, với sức Hùng Bá quạt giấy làm sao chịu đựng nổi, từng mảnh vụn rụng rơi lả tả. Quạt giấy vốn là tín vật của Mộng trao tặng nên Nhiếp Phong trước giờ vô cùng quý nó, thấy vật bị hủy hoại nỗi đau trong lòng còn hơn nỗi đau thể xác gấp trăm lần. Chấn lực quá mạnh, Nhiếp Phong phá tường văng ra, Tần Sương lao tới đỡ lấy. Ủa, Bộ Kinh Vân đi đâu rồi? Tên này tính cách khó đoán, hay hắn là nội gián? Không, Vân sư đệ vui buồn đều lộ hết ra ngoài, cái vẻ ấy là rất hận Hùng Bá tuyệt không thể giả. Đúng rồi, theo ta thấy hôm nay Đoạn Lãng lỡ hẹn, ta thấy hắn đáng nghi nhất. Đoạn huynh đệ từng cùng chúng ta vào sinh ra tử, làm sao có thể hại chúng ta được, thiếu thành chủ đừng hiểu lầm người tốt. Đoạn Lãng quỷ kế đa đoan, e rằng cả tôn giả đây cũng bị hắn qua mặt. Một số thuộc hạ của Tần Sương cũng bị bắt giữ. Tần đường chủ xin thứ lỗi. Hê hê, các ngươi sắp đặt quả nhiên chu toàn, nhưng đáng tiếc là không đạt kết quả như mong muốn. Bất cứ ai phản bội ta đều phải chết. Hùng Bá vận Tam Phân Thần chỉ quét ngang một đường, sức chỉ đi tới đâu thì đầu người rơi đến đó. Thủ đoạn tàn ác của Hùng Bá làm đám thuộc hạ nhìn thấy mà phát khiếp. Tần Sương nhìn thấy đám thuộc hạ chết thảm nhưng vẫn không có biểu lộ gì cả, bởi vì anh ta biết phải nhẫn nhịn mới được sinh tồn. Hùng Bá thật là điên cuồng. Lúc này bỗng có một người phụ nữ bị lôi ra, đó là Khanh Tẩu. Tiểu Mã, xin lỗi tại họ ép ta làm vậy. Nhiếp Phong quét mắt nhìn một lượt thì nhận thấy Khanh Tẩu và các con cháu đều bị uy hiếp. Xin Tẩu đừng áy náy, thật ra tôi đã làm liên lụy đến mọi người. Hùng Bá, ta đã ở nơi này ẩn cư không còn muốn động đến đao kiếm, xin đừng bức hại dân thường, ta sẽ không bắt tay với bọn họ để đối phó với ngươi đâu. Đã quá muộn, ta sẽ giết tất cả. Hùng Bá nói xong tung chưởng giết ngay Khanh Tẩu. Hùng Bá quá hung tàn, người già và con nít cũng không tha. Hùng Bá ngươi thật quá tàn nhẫn. Hê hê, Nhiếp Phong ngươi nói lão phu tàn nhẫn, nhưng ngươi cũng đừng quên khi còn là đường chủ Thần Phong đường, ngươi đã dùng Phong Thần Cước lấy đi bao nhiêu mạng người để lấy lòng lão phu. Hùng Bá vừa nói vừa tung chưởng ra đỡ lấy cú đá của Nhiếp Phong, còn tay kia vung ngang trúng ngay vào bụng Khanh Tẩu. Cũng giống như năm ấy, lão phu không hề phái ngươi đi giết Độc Cô Nhất Phương mà tự là ngươi đã đi lấy đầu hắn làm cho ta vui, không phải ngươi cũng tàn nhẫn giống ta sao? Thiếu thành chủ, Hùng Bá rõ ràng là có ý khiêu khích Ly Gián, lúc này tốt nhất nên dẹp bỏ tư thù mới mong thoát được đường mắc mưu của hắn. Nhiếp Phong nghe những lời Hùng Bá thì nội tâm phát lạnh, trái tim nặng trĩu. Trong đầu anh ta hiện ra cảnh ngày xưa anh ta ngăn cản cha mình chém giết điên cuồng. Cha sai rồi, con phải mạnh hơn cha để ngăn không cho cha chém giết điên cuồng nữa.
Nhiếp Phong từ nhỏ đã ghét sát sinh ai dè, sau khi gia nhập Thiên Hạ Hội vì hùng bá Nam Chinh Bắc Phạt mà đã sát hại không biết bao nhiêu người. Nghĩ tới đây trong lòng không cầm được niềm tủi hổ, gương mặt lộ vẻ uể oải. Phong đệ hà tất phải day dứt, khi ấy đệ còn trẻ, người chỉ là nhất thời bị hùng bá lợi dụng thôi. Hơn nữa hắn ta có ơn cứu mạng đệ nên đệ mới cam tâm vì hắn ta mà bán mạng. Đừng nên câu nệ quá khứ mà lo buồn. Việc cần làm trước mắt là liên thủ diệt trừ hùng bá, cứu bá tánh thoát khỏi cảnh tử sinh. Chi khí lắm, nhưng với thực lực của các ngươi bây giờ muốn cứu thằng nhóc này cũng không kịp đâu. Hùng bá vừa nói xong, tên thủ hạ lập tức vung đao bổ xuống. Phu Sướng, Phụ Tùy các ngươi tính làm phản à? Phu Sướng, Phụ Tùy bỗng nhiên trở quẻ ứng cứu, khiến hùng bá rất ngạc nhiên về việc này. Trong lúc phân tâm, một thân hình phá đất chui lên ngay sau lưng hùng bá. Việc diễn ra quá đột ngột, hùng bá chưa kịp đề phòng, một mũi kiếm sắc bén đã xuyên qua bụng. Hùng bá chờ người phản kích, thiết chảo bấu mạnh vào lồng ngực đối phương. Bỗng đâu một cước từ trên tấn công xuống, buộc hùng bá buông chảo ra. Người đó thân thủ lanh lẹ như vậy không ai khác ngoài Nhiếp Phong. Cước pháp vừa rồi còn bức lui hùng bá. Đang lúc văng đi vô song kiếm trong tay, Bộ Kinh Vân hua múa lung tung nhưng cũng giết được vô số lâu la. Sức đẩy quá mạnh khiến Bộ Kinh Vân phải phá tung căn nhà gạch đá thì mới dừng lại được. Nhiếp Phong ra chiêu tấn công hùng bá liên tiếp, nhưng một loạt chiêu đánh ra đều vô hiệu. Cẩu Vương và Hí Bảo vốn phụng mệnh hỗ trợ hùng bá sát địch, sao vẫn chưa thấy ra tay. Mục đích của họ là thưởng thức cuộc chiến hay đợi thời cơ tấn công. Thấy hùng bá bị trọng thương mà vẫn kiên thủ không lùi, Nhiếp Phong trong lòng không khỏi nể sợ võ công của hùng bá. Hùng bang chủ, đây là thiên trì thánh dược, uống nó vào sẽ có ích cho thương thế. Ông khi nãy tại sao dám to gan ngăn cản lão phu? Chúng ta chuyến này đi chỉ nhằm tiêu diệt Phong Vân. Đứa trẻ đó đã quá đau đớn vì mất mẹ, thật đáng tội nghiệp. Hùng bang chủ nể mặt phu phụ chúng tôi mà bỏ qua cho nó đi. Phu Sướng, Phụ Tùy từng giết người vô số, nhưng sau khi quy ẩn đã không còn ham muốn chém giết, và lại cũng chán cảnh không con không cái nên rất thương yêu trẻ con. Còn ngoan không chuyện gì nữa rồi, mau về nhà đi. Thì ra khi lượt tam phân quy nguyên khí tới đỉnh điểm thì sẽ tự có khả năng bế luyện cầm máu. Thêm vào đó kiếm của Bộ Kinh Vân chưa làm tổn thương ngũ tạng, cho nên không làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới hùng bá. Bang chủ có lệnh bất cứ ai cũng không thể sống sót rời khỏi đây. Hả, không bằng loại cầm thú. Phụ Tùy tung chảo bóp mạnh tên lâu la đó bỏ mạng ngay lập tức. Hùng bá, ông dám tráo trở lật lọng. Ta chẳng hề hứa với ai điều này cả. Việc hôm nay lão phu làm tuyệt đối không cho bất cứ ai ngăn cản. Đừng quên Đồng Hoàng chỉ phái ông tới đây giúp ta, chứ không phải đến đây làm hỏng đại sự của ta. Thoáng nghe hai chữ Đồng Hoàng, Phu Sướng biến sắc, căm giận trong lòng cũng biến đi hết. Đồ vô sỉ, chịu chết đi. Tay Nhiếp Phong và Bộ Kinh Vân này tuy còn trẻ nhưng tu luyện được võ công khinh người như vậy quả là đáng nể. Đáng tiếc hai đứa nó phải trốn thây tại đây. Thần phong cước tấn tới như vũ bão, hùng bá vội vàng đánh ra tuyệt học được sáng tạo để khắc chế ba tuyệt học kia. Chỉ pháp này dường như đã từng thấy qua rồi. Hùng bá nổi danh trốn giang hồ nhờ ba môn tuyệt học kia, không ngờ vẫn còn trước hiểm này. Tam phân thiên hạ tấn công bằng ba đường khác nhau, Nhiếp Phong bị khắc chế trúng chiêu liên tục. Tam phân thiên hạ trong tam phân thần chỉ. Tôi nhớ ra rồi, Tần Sương nhận ra đó là chỉ công mà một nhân vật thần bí dùng khi giết hại Ni Bồ Tát. Hung thủ sát hại ông cháu Ni Bồ Tát chính là ngươi. Ha, không sai, Ni Bồ Tát biết quá nhiều bí mật của lão phu, chết không có gì là oan uổng. Nhưng cả đứa cháu gái ông ta ngươi cũng giết, người thật quá độc ác. Hê, đâu chỉ có hai kẻ đó phải chết mà tất cả những ai có liên quan đến ngươi lão phu đều không bỏ qua. Tàn sát toàn thôn cho ta, gà chó cũng không chừa. Lệnh vừa phát ra, đám lâu la lập tức hành động. Nhiếp Phong thất kinh vội tung người đi ngăn cản cuộc thảm sát này. Hùng bá trong lòng thầm mỉm cười vì chỉ nhờ một câu nói của mình mà khiến Nhiếp Phong trở nên hoảng hốt như thế. Người Nhiếp Phong như một luồng gió lao đi tấn công từng tên lâu la của Thiên Hạ Hội đang định đi sát hại người trong thôn. Võ nghệ của Tiểu Mã ca thật cừ khôi, nếu được bằng một nửa huynh ấy cũng sướng rồi. Lũ ngốc mẹ chúng mày đang đi kiếm kìa, mau đi về đi. Không, Tiểu Mã ca đang gặp nạn, bọn cháu quyết định ở lại đây giúp huynh ấy. Nhìn kìa, bên kia có một đám con nít, ở đây nguy hiểm lắm, các đệ mau chạy đi. Tiểu Mã ca bị thương rồi kìa, tụi đệ không sợ chết đâu, tụi đệ nhất định phải giúp huynh. Thấy lũ trẻ sẵn sàng liều thân vì mình, Nhiếp Phong cảm thấy vô cùng an ủi. Hê, bọn mi không ai được đi đâu hết. Lão bá người mau đưa lũ trẻ chạy đi. Tiểu Mã, cậu phải cẩn thận đó. Ở phía bên kia hùng bá dùng kế nhử Nhiếp Phong đi chỗ khác, còn mình tranh thủ thời gian phục thuốc đồng thời vận chất khí. Vết thương trên người ông ta lành lặn nhanh chóng. Ha, hùng bá nội công thâm hậu quá, quả không hề bịa đặt. Thiếu thành chủ, hiện sát khí đang tràn ngập, có không ít cao thủ đang ngấm ngầm mai phục, tình thế có lẽ khó thoát khỏi nơi đây. Đợi lát nữa có cơ hội tôi sẽ yểm hộ,
thiếu thành chủ hãy tranh thủ mà bỏ chạy. Không, chúng ta đã có giao ước với Tần Sương, hôm nay phải tính sổ với Hùng bá cho xong. Lâm trận mà rút lui đâu phải là hành vi của đại trượng phu. Tần Sương, lão phu tín nhiệm ngươi nhất, tại sao ngươi lại phản bội lão phu? Ban đầu ta cũng vốn hết mực trung thành với ngươi, chẳng dám hai lòng, nhưng đáng hận thay ngươi lợi dụng Khổng Tử ly gián ba huynh đệ chúng ta. Khổng Tử chết, lòng trung thành của ta cũng theo đó mà không còn. Không có Khổng Tử ta sống cũng chẳng có ý nghĩa gì nữa. Hôm nay ta phải báo thù cho Khổng Tử. Bộ Kinh Vân vốn bị Hùng bá đẩy văng vào trong gian nhà gạch, thương thế cực nặng, cũng đang tranh thủ trị thương. Lúc này mấy lời của Tần Sương nhắc tới cái chết của Khổng Tử khiến Bộ Kinh Vân nổi điên lên, hai mắt đỏ ngầu. Khổng Tử, ta phải trả thù cho muội. Hùng bá quay đầu lại nhìn, chỉ thấy Bộ Kinh Vân như một con trâu lao tới, nhưng đáng kinh ngạc hơn là Nhiếp Phong, anh ta đi dẹp xong đám thuộc hạ hiện đang hiên ngang ở ngay trước mặt. Được, các ngươi một đứa báo thù cho vợ, một đứa báo thù cho nhân tình, một đứa vì muốn cứu thiên hạ mà muốn giết ta. Hôm nay lão phu sẽ đưa các ngươi xuống suối vàng một lượt, lên đi. Hùng bá vừa nói dứt câu thì Tần Sương, Bộ Kinh Vân, Nhiếp Phong đã ở ngay trước mặt. Nỗi hận Hùng bá của ba người đã lên tới đỉnh điểm. Thiên trì sát thủ, xử lý tụi nó cho ta. Hùng bá ra lệnh, nhưng Ý Bảo và Cẩu Vương vẫn chẳng có hành động gì cả. Tốt lắm, chỉ mình lão phu cũng đủ sức thu thập đám phản đồ này, 10 phần công lực. Không rõ động cơ của thiên trì sát thủ mà ba người đám Nhiếp Phong đã ở sát bên Hùng bá không còn suy tính gì nữa, vội vận công nghênh chiến. Khí tụ đan điền lập tức tỏa ra, tạo thành dòng khí lưu hất bổng đám Nhiếp Phong lên. Khí lưu quá mạnh khiến Ý Bảo và Cẩu Vương ở bên cạnh cũng bị ảnh hưởng. Hùng bá vận hết chân khí, vô số chỉ ảnh bắn ra bốn phương tám hướng. Đây chính là chiêu thập vạn hỏa cấp trong Tam Phân Thần Trì. Kình khí phồng lên khiến Cẩu Vương và Ý Bảo cũng cảm thấy nghẹt thở, khí huyết ngưng tụ. Tam Phân Thần Trì hóa thành một đạo kim quang công thẳng về phía đám Nhiếp Phong. Thập vạn hỏa cấp không chừa một kẻ hở nào để tấn công vào. Bộ Kinh Vân là người bị trúng chiêu đầu tiên. Mỗi bước biến hóa đều nhằm vào nhược điểm trong võ công của ba người mà tấn công. Nhiếp Phong tuy ứng biến nhanh nhưng vẫn không thể đỡ nổi. Tiếp đó là Tần Sương cũng liên tục bị trúng đòn. Chỉ một chiêu thôi Hùng bá đã khiến ba người đồ đệ thua thảm hại. Ha ha, không uổng công lão phu bí mật khổ luyện bao năm. Tam Phân Thần chỉ quả nhiên là khắc tinh của ba ngươi. Lời dự ngôn của Ni Bồ Tát chẳng có gì đáng phải bận tâm. Cậy vào thực lực hiện giờ của lão phu đã đủ để nhân định thắng thiên. Hùng bá tấn công cái thế, ba người đám Nhiếp Phong quả nhiên không phải là đối thủ. Hùng bá đang tự đắc ý thì đằng sau vang lên một giọng nói, thì ra đám sát thủ nãy giờ ẩn náu đã lộ diện. Không ngoài dự liệu, Hùng bang chủ thu thập đám đồ đệ dễ như trở bàn tay, cần gì phải nhờ chúng tôi chỉ tới chia vui mà thôi. Lúc nãy Tần Sương bị trúng phải thập vạn hỏa cấp khiến khắp người đều là thương tích, khó có thể chiến đấu tiếp nữa. Thương tích của Nhiếp Phong cũng không nhẹ gì hơn Tần Sương, nhưng nhờ ý chí kinh người giúp anh ta nhịn đau đứng dậy, bởi anh ta biết rằng nếu lúc này ngã xuống thì sẽ không còn cơ hội đứng dậy nữa. Bộ Kinh Vân thì té vô bầy heo, nội lực của anh ta có lẽ đã cạn, chỉ lo vận công trị thương, hy vọng mau chóng hồi khí. Ba người họ đã không còn khả năng phản kháng thì cần chi Hùng bang chủ ra tay nữa, để bọn ta thu dọn tàn cuộc cho. Trong nhóm người chỉ còn có Độc Cô Minh là đủ sức chiến đấu đứng lên nghênh chiến. Bỗng cảm giác một luồng gió xoáy từ sau thổi tới, đó chính là gió tỏa ra từ người Nhiếp Phong. Tôi tuy không còn đủ sức để tấn công nhưng có thể dùng chút sức lực cạn này thúc đẩy Giáng Long Thần Cước của huynh, hãy cùng nhau liên thủ đi. Tay Nhiếp Phong này bị thương nặng đến vậy mà vẫn tiếp tục cầm cự được, thật không thể coi thường. Tiềm lực của nó thâm sâu khó đoán, không biết chừng nào nó mới chịu ngã đây. Ở bên này Độc Cô Minh được Nhiếp Phong hỗ trợ, lập tức thi triển Giáng Long Thần Cước đánh quần cùng với hai tên sát thủ thiên trì. Giáng Long Thần Cước vốn là tuyệt học Chánh Tông, lại được khí lưu của Nhiếp Phong thúc động như đẩy thuyền xuôi nước, uy lực tăng gấp bội. Bộ Kinh Vân vì muốn gia tốc trị thương, từ mỗi lỗ chân lông đều phát tán ra những làn khói mỏng, khói vô tình được khí lưu của Nhiếp Phong cuốn theo, thế là khói càng lúc càng dày đặc. Hai đại sát thủ bị khói che mắt, không nhìn rõ đường tấn công của Độc Cô Minh. Giáng Long Thần Cước được gió xoáy và khói màu yểm trợ khiến Ý Bảo và Cẩu Vương liên tục bị trúng chiêu. Thân đang trọng thương, Thích Võ Tôn nhìn thấy sự hợp tác vô tình của Phong Vân khiến Phong Thần Cước phát huy được oai lực như thế thì biến sắc như đã giác ngộ được điều gì đó. Thích Võ Tôn, có chuyện gì vậy? Chỉ thấy Thích Võ Tôn hai mắt lộ ra thần sắc khó tin, miệng không ngừng lẩm bẩm. Phong vô tương, Vân vô thường, vô thường, muốn nói cái gì? Phật môn nói cái gọi là vô tương ý chỉ đạt tới cảnh giới thoát ly 10 tương, sắc tương, thanh tương, hương tương, vị tương, xúc tương, sinh tương, hoại tương, nam tương và nữ tương. Nhiếp Phong lúc này thân đã hóa thành gió xoáy, đã thoát ly mọi sức mạnh, chính là vô tương. Ngoài ra mọi sự vật trên thế gian này biến đổi không ngừng, đây chính là chữ hành vô thường như lời Phật nói.
Vân khí phát ra từ người bộ kinh vân mù mịt vô định, đây chính là vô thường. Dù là phong vô tương, vân vô thường thì có chỗ nào đặc biệt? Thích Võ Tôn nhìn thấy phong vân như thế, ngoài thần sắc chăm chú còn lộ ra vẻ vui mừng. Hai luồng sức mạnh này nếu có thể phối hợp thì sẽ đạt tới ma kha vô lượng. Ma kha vô lượng, không sai, ma kha vốn là tiếng Phạn chỉ sự vô cùng to lớn, còn vô lượng tức là không thể đo lường được, sức mạnh vô cùng lớn không thể đo lường được chính là ma kha vô lượng. Hùng Bá nghi kỵ hai sư đệ, phải chăng là sợ sức mạnh này sẽ tiêu diệt hắn. Bỗng đầu cuồng phong nổi lên khiến trời đất biến sắc, Hùng Bá cảm thấy một bầu không khí đặc mùi chết chóc. Hừ, ta cảm giác có gì đó không ổn. Cuồng phong thổi hết đám khói mù, đám người đang đánh nhau cũng đã hiện thân, Cẩu Vương liền tung ra một quyền nặng ngàn cân, Nhiếp Phong dùng sức quá nhiều, cả người bị đánh văng lên người Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân nhanh tay tiếp lấy rồi khéo léo vận hư vân nhẹ nhàng thả Nhiếp Phong tiếp đất. Đang lúc bị thương lại vừa phải ra tay tiếp đỡ Nhiếp Phong nên chân khí bị loạn, Bộ Kinh Vân liền thổ huyết. Vân sư huynh, cảm ơn huynh. Bộ Kinh Vân không trả lời, tiếp tục điều trị. Anh ta biết lúc này phải lo trị thương thì mới mong sống sót để chiến đấu với Hùng Bá. Không còn Nhiếp Phong hỗ trợ, Độc Cô Minh liền bị trấn áp. Nhiếp Phong miễn cưỡng đứng dậy, anh ta muốn chiến đấu tới hơi thở cuối cùng mới thôi. Khoan đã, đệ phải lập tức bồi dưỡng nguyên khí, giữ lại phần sức lực cuối cùng. Hả, bởi vì đệ còn phải cùng hợp tác với Bộ Kinh Vân. Đang lúc hai người nói chuyện, Bộ Kinh Vân đột nhiên bị một người đẩy trường vào lưng. Thích Võ Tôn, ông muốn gì? Đừng động đẩy, ta sẽ truyền nội lực Như Lai thần trường cả đời ta cho ngươi để ngươi có thể cùng Nhiếp Phong giết địch. Hừ, ta đã nói là tự ta sẽ giết Hùng Bá, ta sẽ không bao giờ liên thủ với Nhiếp Phong đâu. Bộ Kinh Vân, ngươi nên biết nửa đời người chịu cô độc là do cá tính lập dị của người mà ra. Ngươi mà còn ngoan cố như vậy thì sẽ giết chết cả lũ, thử hỏi còn ai mà báo thù cho Khổng Tử. Lúc này chỉ có cách người đồng tâm hiệp lực với Nhiếp Phong thì mới mong có cơ may sống sót. Bộ Kinh Vân bắt đầu cảm thấy một luồng nội lực cuồn cuộn đầy vào cơ thể. Hy vọng chút sức lực cuối cùng của ta sẽ giúp ngươi và Nhiếp Phong đối phó được với Hùng Bá. Độc Cô Minh đang đấu thấy thế thì hoảng hốt. Thích Võ Tôn, sự xả thân của Thích Võ Tôn làm mọi người ai ai cũng nể phục. Hà hà, tay hòa thượng ấy tưởng rằng chút sức tàn ấy có thể giúp đối phó với Hùng bang chủ ư? Hắn truyền vậy chứ có truyền hơn nữa thì cũng thế thôi. Hà hà, một thằng què tay truyền công lực cho một thằng sắp chết để kết hợp cùng một thằng kiệt sức. Ấy thì nói thế thôi chứ để cho chắc ăn thì nên giết chúng sớm thì hơn. Chỉ Thám Hoa vừa nói xong thì cùng đám sát thủ xông tới. Bất ngờ Bộ Kinh Vân rú lên một hồi dài, toàn thân anh ta tỏa ra hào quang kỳ dị khiến ai nấy đều thất kinh. Rốt cuộc đây là điềm lành hay dữ? Đám người Nhiếp Phong ai nấy thương tích đầy người lại bị thiên trì sát thủ đeo bám. Để cứu vãn tình hình, Thích Võ Tôn đã truyền nội lực cả đời mình vào người Bộ Kinh Vân. Hành công vừa đầy, Thích Võ Tôn bỗng vung tay tạo thế trưởng và rồi hai người từ từ được nhấc bổng lên không trung. Đồng thời trên người Thích Võ Tôn tỏa ra ánh sáng chói mắt khiến Bộ Kinh Vân vô cùng kinh ngạc. Đây chẳng phải là xả thân thành Phật thức cuối cùng của Như Lai thần trưởng sao? Độc Cô Minh thấy vậy liền quỳ xuống vẻ rất thê lương. Tôn giả, ông cớ gì phải chịu khổ sở như thế? Đám sát thủ tận mắt nhìn thấy xá thân thành Phật thì đứng sững sờ không tấn công nữa. Nghe nói xá thân thành Phật vốn được dùng khi các cao tăng viên tịch, ai dám ngờ ngoài đời lại được chứng kiến chiêu này, đúng là được mở rộng tầm mắt. Nghe nói xá thân thành Phật là đem toàn bộ nội lực truyền hết cho người khác, tự thân hóa hư vô, thả hồn về cực lạc. Thích Võ Tôn dùng chiêu này chẳng có ý nào khác ngoài việc muốn cho Bộ Kinh Vân xoay đảo tình thế. Bộ Kinh Vân, con người ngươi bất chính bất tả, lẽ ra ta không nên chuyển công cho ngươi, nhưng để cứu thiếu thành chủ ta chẳng còn cách nào hơn. Như Lai thần trưởng vốn là chánh tông của Phật môn, căn cơ rất thâm hậu, nó sẽ hỗ trợ rất nhiều cho võ công của ngươi, nhưng mong sao ngươi dùng nó vào đường chánh đạo. Đang lúc nói, xác thịt của Thích Võ Tôn bỗng nhiên rệu rã hóa thành bụi bay đi. Thắng thế đã nằm trong tay ta, tuyệt đối không cho phép biến quẻ. Thiên trì sát thủ không đáng tin cậy, thôi để ta tự ra tay. Hùng Bá nghĩ xong tung người lách qua đám sát thủ đánh thẳng vào Tần Sương bằng chiêu Sương Hàn Lũy Lũy trong Thiên Sương Quyền. Thấy Tần Sương trúng chiêu của Hùng Bá, Độc Cô Minh tung cước Kiến Long tại Thiên Giải Nguy, chiêu đi trúng đích nhưng không làm khó được Hùng Bá. Cùng đã răng hết cỡ, còn sức đâu mà chống chọi với ta. Hùng Bá nắm cổ chân Độc Cô Minh quật một vòng văng trúng ngay ngực Tần Sương. Nhiếp Phong thấy vậy tung cước lao tới. Nhiếp Phong chịu chết đi. Bỗng đầu từ trên không tỏa ra ánh sáng chói mắt, khiến cho bầu trời đêm sáng rõ như ban ngày. Khi ánh sáng dịu lại thì thần khí ai nấy cũng yếu ớt theo. Một bóng người từ trên cao bổ xuống lẫm liệt như thiên tướng giáng trần và rồi đáp xuống ngay giữa trận. Người đó chính là Bộ Kinh Vân. Hùng Bá cảm thấy khí thế của đối phương rất thịnh, y như là thoát thai hoàn cốt, vội tung trường đánh ra. Vậy mà Bộ Kinh Vân chẳng hề né tránh, vẫn dửng dưng đỡ lấy trường lực khủng khiếp đó.
Sau đó anh ta tung ra ngay một trường đánh trả. Khí huyết Hùng Bá sôi trào không khỏi ngạc nhiên trước sự sung mãn nội lực của đối phương. Nhiếp Phong cũng dùng thân pháp nhanh như điện nhân lúc Hùng Bá trúng trường liên tiếp tung ra vô số cước chiêu. Tuyệt quá! Phong Vân mới liên thủ đã thấy ngay hiệu quả. Tần Sương đứng bên ngoài không cầm lòng thốt lời tán dương. Thấy Hùng Bá đang ở thế hạ phong, đám sát thủ không dám chảnh mảng ùa nhau xông lên. Cùng ngay lúc này nội kình của Hùng Bá bạo phát, Nhiếp Phong không đủ khí lực bị đẩy bay đi, còn Bộ Kinh Vân thì vẫn đứng vững chẳng hề hấn gì. Hùng Bá chuyển thế trưởng thành đao kèm theo chân khí của Tam Phân Quy Nguyên khí dẫn lực chém xuống người Bộ Kinh Vân bằng chiêu Ương Vấn Thiên Giáng. Bộ Kinh Vân nguy hiểm. Độc Cô Minh thấy vậy liền thét lớn dửng dưng trước lời cảnh báo. Bộ Kinh Vân mặt không lộ chút sợ sệt, trầm tĩnh đưa trưởng đỡ lấy. Lúc va chạm tiếng xương vỡ vang lên, cánh tay Bộ Kinh Vân gãy vỡ, máu văng tung tóe. Kình lực quá mạnh, xuyên thẳng xuống đất làm cát đá văng mù mịt. Đáng sợ quá, lối đánh của Bộ Kinh Vân y như là liều mạng. Hùng Bá, hôm nay buộc người phải chết cùng ta. Trong tiếng thét, Hùng Bá chỉ thấy trước mặt là vô số trường ảnh, đó là một chiêu trong bài vân trưởng, đó là Ô Vân Bế Nguyệt. Thái độ liều chết này khiến Hùng Bá ớn lạnh, tạo cơ hội cho Bộ Kinh Vân đánh trúng một trường vào mặt. Bị trúng trường nhưng Hùng Bá cũng đáp trả một cước vào mặt Bộ Kinh Vân. Tận dụng sơ hở, khi Hùng Bá trúng trường, Nhiếp Phong như gió lập tức một cước được giáng vào đầu Hùng Bá. Kình chiêu cùng xuất, ba người bị văng đi ba hướng. Về phần Nhiếp Phong, anh ta bị bay đi ra ngoài mấy trượng mới chạm đất. Tâm thần vừa mới trấn tĩnh lại thì Hùng Bá phát hiện ra một chuyện lạ. Ở đằng xa đang có hai người gánh nước, bọn họ đi hướng về chỗ giếng nước ở cuối thôn. Cha, đám người đó còn đang giết nhau, cha con ta có gây trở ngại cho họ không? Đừng sợ, chúng ta cũng đâu có nhúng tay can thiệp. Có câu ta không phạm người, người cớ gì phạm ta. Thôi thì mau lấy nước rồi về sớm để không quấy rầy người ta. Một trung niên, một trẻ. Người trung niên có ánh mắt trông rất buồn bã. Bàn tay trái của Bộ Kinh Vân bị phế nhưng nội lực còn sung mãn nên anh ta vẫn đứng vững. Ánh mắt của Bộ Kinh Vân làm cho đám sát thủ sợ không dám tiến tới. Hai người mau đi đi, ân oán giữa ta và lão thất phu này hôm nay phải rửa sạch bằng máu. Không được, một mình đệ không thể là đối thủ của Hùng Bá. Nếu muốn liều thì để huynh cùng liều một phen. Không sai, đại trượng phu há dễ lâm trận rút lui. Nếu phải chết thì cùng chết sao cho oanh oanh liệt liệt. Nếu người chết đi hóa ra Thích Võ Tôn đã hy sinh vô ích à? Cuộc chiến này là của ba huynh đệ chúng ta, người mau tranh thủ thời cơ mà chạy đi. Nhiếp Phong phóng người lên tạo khí lưu kéo thanh kiếm đi theo. Thiên trì sát thủ nghe lệnh. Hùng Bá từ trong ngực rút ra một thứ đồ chơi có hình con ngựa. Lập tức giết sạch bọn chúng cho ta, không được chậm trễ. Đám sát thủ không dám bê trễ, ùa lên như điện. Ngay cả Phu Sướng Phù Tùy tuy vốn không mặn mà với việc làm của Hùng Bá cũng tham gia. Cha, đám người kia ý đông hiếp yếu, chẳng có đạo nghĩa giang hồ gì hết. Người trung niên không trả lời, tiếp tục xách nước. Hình như múc nước là mục đích duy nhất của ông ta khi tới đây. Vô Song kiếm được Nhiếp Phong dẫn động bay tới phía Bộ Kinh Vân. Anh ta tiếp kiếm rồi hét lớn. Hùng bang chủ, tại hạ do phải bế quan luyện Đồng Tâm Chân Kinh nên mạn phép không tham gia được, nhưng thuộc hạ của tại hạ đều là cao thủ, chắc sẽ giúp được ngài. Đồng lão huynh, đám sát thủ ấy ai nấy đều cao ngạo, nếu không có ngài tôi e không sai khiến được họ. Nếu chúng không nghe lời làm cản trở đại sự của ngài thì ngài cứ lấy vật này ra mà răn đe chúng. Món đồ trông như đồ chơi con nít này làm sao mà răn đe ai được. Hề, Hùng bang chủ không biết đó thôi. Bao năm nay tôi thống lĩnh Thiên Trì khiến đám sát thủ thuần phục được ngoài bản thân tôi. Vật này cũng có liên hệ không nhỏ. Chỉ một món đồ chơi có thật thần kỳ như thế không? Đang chiến đấu, Bộ Kinh Vân sử dụng Thánh Linh kiếm pháp bức lui đám sát thủ đang vồ tới. Đám người này phối hợp chặt chẽ, nhân lúc Bộ Kinh Vân sơ suất liền ra tay phản kích. Bộ Kinh Vân thân lâm vào tình thế yếu, Phu Sướng liền vung nặng đâm vào yết hầu. Bỗng đầu Nhiếp Phong từ trên cao bổ xuống, sử dụng phong thần cước giải vây cho Bộ Kinh Vân. Chiêu phong quyện lâu tàn sử ra lập tức đánh lui được ba người Thiên Trì đang áp sát vây khốn. Vân sư huynh, chi bằng chúng ta liên thủ để bù đắp chỗ yếu của nhau. Bộ Kinh Vân thương thế trầm trọng, tự biết khó cầm cự được đành phải chấp nhận. Sau cái gật đầu của Bộ Kinh Vân, Nhiếp Phong lượn vòng quanh như điện, trông như một đạo gió xoáy sau lưng Bộ Kinh Vân. Phong Vân lúc này đã chính thức liên thủ, vòng lượn càng lúc càng nhanh, Phong Vân hóa vào làm một, vô hình vô ảnh. Nhờ gió xoáy hỗ trợ, Bộ Kinh Vân không biết lấy được sức mạnh từ đâu mà tinh thần phấn chấn lạ thường thế, rồi chân khí lan ra toàn thân cộng với sức gió, thân thể từ từ nâng lên. Trời đất lúc này dần biến sắc, phong vân hợp bích như có áp lực vô cùng tận, sức mạnh của tự nhiên cứ đổ vào hai người. Sức mạnh càng lúc càng tăng, tiếng gió rít lên nghe như quỷ khóc ma gào, nhưng hai cha con múc nước vẫn chẳng màng để tâm. Hùng Bá không rời mắt khỏi hai người này, bởi hai người họ tuyệt không tầm thường. Nhiếp Phong trút hết sức mạnh hút được từ tự nhiên vào người Bộ Kinh Vân,
sức mạnh đổ dồn vào thanh kiếm trên tay Bộ Kinh Vân làm thế chiến như cung đã dương sẵn sàng chỉ chờ được bắn ra. Một tiếng hét lên phong vân, hai người ào lên tấn công, chát một tiếng cây chổi sắt trên tay Thiết Tảo Tiên gãy tan tành, chưa hết kinh ngạc thì cả người đã bị phong vân vồ lấy, toàn thân Thiết Tảo Tiên như bị ngàn kiếm đâm chém thân vong tức thời. Kiếm lại bay vun vút tới phía Cẩu Vương tung người né tránh nhưng oai lực của phong vân không chỗ nào không tới được, mạng Cẩu Vương cũng đã tận. Không lẽ đây chính là ma kha vô lượng như tôn giả đã nói? Nếu thật sự là ma kha vô lượng thì uy lực sẽ không chỉ bấy nhiêu, bởi Thích Võ Tôn từng nói là nó sẽ khuếch đại vô hạn. Nhưng sức mạnh này không giống Bài Vân Trường, không giống Phong Thần Cước, cũng không giống Vô Song Kiếm Pháp, tại sao lại quái dị như vậy? Có lẽ đây là chỗ đặc sắc nhất của Phong Vô Tương, Vân Vô Thường, nó tập hợp mọi loại võ học của trời đất rồi tạo nên một loại sức mạnh hủy diệt vô định hình. Nhìn thấy phong vân hợp bích chừng như có thể xoay chuyển tình thế, Tần Sương trong lòng hơi yên tâm ngồi xếp bằng trị thương. Lúc này bọn sát thủ Thiên Trì đang đại bại thảm hại. Hạo Thiên qua đây. Cha, cả hai giống nhau quá. Rốt cuộc ai là người, ai là chó đây? Cả hai không phải là người mà là chó. Cẩu Vương nằm thoi thóp, Hạo Thiên chạy tới liếm vết thương cho chủ, cảm thấy tính mạng của Cẩu Vương đang nguy. Hạo Thiên chu lên thảm thiết. Đừng buồn, sớm muộn gì cũng chết mà. Tao không đánh xa mày, tao sẽ chuyển công lực cho mày. Nội lực hống thần sách của Cẩu Vương thấu qua não Hạo Thiên, truyền qua các động mạch của nó. Được luồng nội lực này, Hạo Thiên trở nên hung mãnh dị thường, còn Cẩu Vương lúc này đã chết vì kiệt sức. Hùng Bá từ đầu vốn nghi ngại phong vân tề hội, giờ đây phong vân liên thủ tạo ra uy lực vượt hẳn thực lực vốn có của cả hai. Trong lòng Hùng Bá bắt đầu lo sợ. Sức mạnh gần tới đỉnh điểm, đứa con gái đứng không vững, người trung niên nắm chặt tay giữ lấy thăng bằng. Cha, hai người này lợi hại như vậy chắc có thể giết được lão già đó. Chưa chắc, bọn họ tốn sức quá nhiều, thân lại trọng thương, xem ra không cầm cự được lâu. Quả thật thế tiến của phong vân bắt đầu suy giảm dần. Hạo Thiên tuy là súc vật nhưng một lòng báo thù cho chủ, nó chẳng sợ sức mạnh của phong vân mà nhảy bổ lên táp vào đùi của Nhiếp Phong. Xúc sinh cút đi, kiếm ảnh lóe lên nhưng Hạo Thiên nhanh chóng thoát được. Chết đi. Ngay chính lúc này Hùng Bá tung trường vào người Bộ Kinh Vân, trường lực ảnh hưởng tới cả Nhiếp Phong. Hai người không có chỗ nào bám víu, văng đi thật xa. Nhiếp Phong ngã xuống trước, vội vàng vận cước ứng cứu. Hùng Bá đắc thế không tha người, thân như cuồng bão bổ tới giết Bộ Kinh Vân, nhưng vai trái của Hùng Bá đã bị phong thần cước đá trúng, đau thấu xương. Lão căm thù liền thay đổi mục tiêu, tung chỉ truyền thẳng vào mắt Nhiếp Phong. Thế tới quá gấp, Nhiếp Phong khó lòng tránh kịp. Mất đi một mắt, Nhiếp Phong đau đớn ngã xuống. Hùng Bá tuy chiếm thế thượng phong nhưng vết thương vai trái quá nặng nên phải thoái lui. Vai trái của Hùng Bá từng bị kiếm của Kiếm Thánh làm bị thương, vừa rồi lại bị Nhiếp Phong đánh trúng khiến vết thương cũ tái phát. Đệ tại sao lại cứu ta? Đệ đã xem cái chết nhẹ tựa lông hồng một con mắt thì có xá gì. Ta cũng đâu cần đệ cứu ta. Được Nhiếp Phong cứu, trong lòng Bộ Kinh Vân cảm thấy cắn rứt, thế rồi hét lên một tiếng lao vào trận. Anh ta thề đánh một trận sống chết với Hùng Bá. Nhưng một mình Bộ Kinh Vân không thể đấu với cùng lúc ba người, không kịp nữa Bộ Kinh Vân đã bị đối thủ khắc chế. Nhìn thấy Bộ Kinh Vân lâm nguy, Tần Sương chỉ còn biết la lên: Vân sư đệ! Hùng Bá tung một chưởng mạnh làm Bộ Kinh Vân lộn nhào trên không. Người trung niên cạnh bên thấy vậy đột nhiên vận sức đánh vào thành giếng. Kình lực xuyên thẳng xuống giếng, nước giếng cuồn cuộn biến hóa, rồi một cột nước bắn mạnh lên vừa vặn đỡ lấy Bộ Kinh Vân đang rơi xuống. Phong sư đệ mau đưa Độc Cô Minh chạy đi. Tần Sương thừa lúc Hùng Bá ngạc nhiên lao tới ôm chặt từ đằng sau, rồi sử dụng Xương Ngưng Kiến Trác, hai tay trong chốc lát đóng băng khiến Hùng Bá khó mà cục cựa. Hùng Bá, nếu không muốn U Nhược con gái cưng của ông chết thì mau dừng tay. Cái gì? Chỉ cần ngươi bỏ qua cho họ thì con gái người an toàn. Chúng ta không nên bỏ lại Tần Sương và Bộ Kinh Vân. Đại sư huynh đã nói có U Nhược trong tay ắt sẽ không sao, chúng ta cứ làm theo ý huynh ấy đi. Đi chưa được bao xa thì Nhiếp Phong thấy trước mắt mù mờ do máu chảy quá nhiều và thế là ngã quỵ xuống. Hạo Thiên vẫn bám giết theo, nhân lúc này nhảy bổ vào Độc Cô Minh. Ở bên này Tần Sương vốn muốn dùng Xương Ngưng Kiến Trác tạm khóa Hùng Bá, nhưng băng cũng từ từ bị chân khí của Hùng Bá phá vỡ. Hê, hôm nay phong vân kiếp số khó tránh, còn đứa phản đồ như ngươi không thể chết dễ dàng đâu. Hùng Bá nội kình bộc phát làm gãy vỡ xương vai của Tần Sương. Tần Sương thét lên thảm thiết, người rượu dã ngã xuống. Chết đi, ông ta là một nhân vật có liên hệ mật thiết với Hoa Kỳ Lân. Ông ta sẽ là người làm thay đổi cuộc chiến. Ông ta là một cao thủ oai trấn giang hồ. Ông ta chính là Kỳ Lân Tý. Lúc Hạo Thiên bổ tới gần, Hà Lão Bá kịp thời xô cửa cản lấy. Độc Cô Minh đi đứng không tiện nhưng đấu lực vẫn còn tung đòn trả miếng. Chúng tôi tới cứu tiểu mã. Đám chó nhà lúc này cũng ùa nhau vây lấy Hạo Thiên, nhưng Hạo Thiên tiếp nạp hống thần sách trở nên hung mãnh dị thường. Đám chó nhà liền bị cắn cho tơi tả.
tránh ra, để ta thu thập nó. Đứa trẻ ném bó đuốc về phía Hạo Thiên khiến nó phải thoái lui. Chết đi, nặng quá, cố lên đi, tất cả mau chạy, mau rời khỏi nơi này, mau lên. Người trung niên làm giếng nước dâng lên thành cột nước đỡ lấy bộ kinh vân. Thế nước chưa giảm, bộ kinh vân vẫn còn ở trên không. Bộ kinh vân nhờ thế nước lộn người nhảy vào phía trong bờ tường, nhưng vì quá đuối sức bộ kinh vân buông xuôi rơi xuống tự do. Bỗng nhiên một thân hình thấp lùn phá mái nhà chui ra. Người này xấu xí dị thường đưa tay hứng lấy bộ kinh vân, sau đó tung người bỏ đi nhanh như hỏa tiễn. Cha, hãy cẩn thận, yên tâm đi. Bên này người trung niên đột nhiên can dự, đám sát thủ liền ùa tới. Người đàn ông vừa nói vừa vận sức, cánh tay trở nên đỏ rực như lửa. Trên cánh tay ông ta hiện ra hình con kỳ lân đang nhe răng chìa vuốt. Có bản lĩnh thì qua đây. Người trung niên tung quyền đập nát thùng nước, sức mạnh làm nước sôi lên văng đi như những mũi tên. Tên nước bắn đi đẩy lui hết thảy đám sát thủ có mặt. Chúng ta đi được rồi. Nước sôi sau khi đẩy lui đám sát thủ chưa kịp chạm đất đã bốc hơi đi hết. Hùng Bá lúc này cũng vừa đến. Hùng bang chủ, đừng. Hí Bảo, ông làm gì vậy? Chỉ thấy Hí Bảo nét mặt khiếp đảm, toàn thân khẽ run. Tôi từng gặp người này rồi, là một cao thủ. Còn kỳ lân, khi đó Hí Bảo còn là sát thủ siêu cấp, dung mạo thanh tú, hát tuồng nên có tên là Hí Bảo. Một lần Đồng Hoàng phái y đi hành thích một mệnh quan trong triều đình, Hí Bảo sắp đặt chu toàn lẳng lặng mai phục. Thời cơ tới, y liền phi thân xuống tiến hành ám sát, nhưng đang lúc ra tay thì bị một người tiểu phu nhìn thấy. Người tiểu phu thấy vậy liền lao tới ứng cứu. Ông ta tấn công Hí Bảo nhanh lẹ phi thường, rồi Hí Bảo thấy hơi nóng chụp lấy, một cú đấm kề sát tới mặt. Thế tới quá gấp khó lòng tránh được, y chỉ nhìn thấy một đốm lửa lóe lên và hình ảnh kỳ lân trên tay người đó. Một tiếng nổ vang trời, mặt mày y bị lửa táp tới tấp, con người Hí Bảo thì văng xa thật lâu sau đó mới rơi xuống. Hí Bảo đau đớn khôn tả, sau đó ngất đi. Khi tỉnh lại không thấy một bóng người, cho thấy người tiểu phu ra tay nương tình. Gương mặt Hí Bảo sau đó bị sẹo nên phải luôn đeo mặt nạ. Giờ nhớ lại cảnh khủng khiếp đó, Hí Bảo không khỏi khiếp sợ. Đi, đừng nên chọc giận y. Hí Bảo trước giờ điềm tĩnh nhưng hiện như chim sợ nỏ, y hoang mang hoảng hốt tìm đường bỏ chạy. Không lẽ tên này thật sự đáng sợ như vậy? Hùng Bá và người trung niên đứng nhìn nhau, ánh mắt của người trung niên không hề có sát khí mà nặng vẻ u uất. Số sát thủ còn lại cũng vì ánh mắt này mà không dám động thủ, vì ánh mắt đó đủ áp chế những ai có mặt. Người trung niên quay lưng bỏ đi. Dù là Hùng Bá lúc này cũng không dám ra tay. Hùng Bá tự biết mình đã thọ thương đấu tiếp nữa là hành động ngu ngốc. Người trung niên không hề tỏ ra vội vã, ông ta chậm rãi bước đi bởi ông ta biết ông ta có đủ thực lực bỏ đi. Mau truy đuổi Phong Vân. Rõ. Một tiếng hạ lệnh, thiên trì sát thủ liền chia nhau đi tầm nã. Bên này Tần Sương thương thế rất nặng đang cố gắng rời đi. Phản đồ, ngươi giấu U Nhược ở đâu? Ngươi cho rằng ta cũng giống như ngươi sao? Ta chỉ dặn U Nhược đi tịnh tâm tự đợi Nhiếp Phong mà thôi. Nhìn kìa, cô gái kia quỳ ở đó lâu lắm rồi, không biết là đang đợi người hay lại Phật nữa. Trông có vẻ không giống nông dân, chắc có lẽ là con nhà giàu có. Mà trông cô ta vô cùng ù rột khổ não, phải đó, phú quý chưa hẳn là hạnh phúc, tội nghiệp quá. Sau khi Nhiếp Phong rời đi khỏi Thiên Hạ Hội, U Nhược ngày đêm thương nhớ. Tần Sương hẹn cô ta ở nơi đây, đợi sau khi Nhiếp Phong hội kiến với anh ta xong sẽ tới gặp cô ta. Ai ngờ đợi cả ngày chẳng thấy Nhiếp Phong đâu nên chỉ còn cách thành tâm bái Phật. Đêm đã khuya mà ý trung nhân chưa đến, U Nhược ngồi nép chờ trong một góc, để tránh những ánh mắt hiếu kỳ. U Nhược ngồi nép người sát vào bên trong. Người tới thưa dần, chỉ còn lại tượng Bồ Tát như đang cười với cô ta. Trời đã về tối, U Nhược chỉ còn cách lấy sâu chuỗi ra khấn vái cầu phúc cho Nhiếp Phong. Phong ca tại sao vẫn chưa tới? Cầu mong Bồ Tát phù hộ cho huynh ấy. Đang khấn vái thì chuỗi hạt trên tay bỗng nhiên đứt đoạn, các hạt minh châu xả ra trên mặt đất tạo ra tiếng kêu cóc cách. Tiếng hạt châu rơi như từng mũi dao nhọn đâm vào tim cô ta. Cô cảm thấy có điểm chẳng lành. U Nhược, là cha à? Sao cha biết con ở đây? Là Sương Nhi cho ta biết. Con có đợi cũng vô ích, Nhiếp Phong đã quy ẩn giang hồ, sau này sẽ không trở lại Thiên Hạ Hội nữa đâu. Sương huynh nói sẽ đưa huynh ấy tới mà, nhất định Phong ca sẽ đến. Đừng ngốc nữa, ta biết rõ tính nó nói đi là đi, một kẻ như vậy tới cũng có ích gì. U Nhược nghe vậy cảm thấy toàn thân rã rời. Con gái ngốc của cha, quên Nhiếp Phong đi, cha sẽ tìm cho con một đứa khác. Không, con phải gặp huynh ấy, cha đi tìm giúp con đi. Con đừng buồn nữa, cha sẽ cố. Nói lại chuyện Hà lão bá và đám trẻ đưa Nhiếp Phong cùng Độc Cô Minh rời khỏi thôn Phụng Khê bỏ chạy vào rừng. Nhiếp Phong hôn mê bất tỉnh, bọn trẻ làm giá đỡ kéo lê đi. Nhiếp Phong bị thương mất một con mắt, máu tươi cứ không ngừng chảy ra khỏi miệng vết thương. Phù, nóng quá thở không ra hơi. Hà bá bá, chúng cháu mệt quá, có thể nghỉ một lát không? Lạ quá,
lẽ ra phải có gió bắc, sao mà nóng quá thế này? Phải đó, mấy hôm trước bọn cháu có tới đây chơi, vậy mà hôm nay không còn cả cỏ xanh, nhìn kìa lá cây cũng khô héo hết. Tiểu Trung, đệ nói đưa bọn tao qua thôn cạnh bên Lãnh Nạn, vậy còn xa không? Đó là thôn Phù Dung, qua ngọn núi này là sẽ tới. Hành trình của chúng ta tuy là lối tắt nhưng cũng phải đợi tới ngày mai mới đi tiếp được. Vết thương của Nhiếp Phong quá nặng, e rằng sẽ mất nhiều máu mà chết. Và lại mọi người đều đã kiệt sức, theo tôi thấy nên tìm chỗ nào đó tá túc và cầm máu cho Tiểu Mã. Có lý, cháu biết bên kia có một hang động, chúng ta qua bên đó nghỉ đi. Ai ra, động ngày nóng quá, nước. Tiểu Nghiêu, tớ và cậu đi qua đầm bên kia lấy nước cho Tiểu Mã ca đi. Các cậu cẩn thận đấy. Ha, cháu mang về một mớ củi khô đây, có thể đốt lửa lên rồi. Đừng, lửa sẽ làm bốc khói mù mịt làm bọn sát thủ phát hiện ra chúng ta. Hơn nữa trong động đã nóng kinh người, thà tối một chút vẫn hơn. À, phải rồi, thà tối một chút nhưng mà đỡ nóng. Ý, vết thương của Tiểu Mã ca tự động cầm máu rồi kìa. Chắc do ở đây quá nóng nên máu tự động đông lại đó. Thấy Nhiếp Phong tuy bị trọng thương nhưng lại được mọi người hết mực quan tâm, Độc Cô Minh vô cùng hâm mộ. Độc Cước ca ca, xương chân của huynh đã gãy rồi, lấy 2 khúc cây trông đỡ sẽ đỡ hơn. Ôi, nóng quá rồi, phải ra ngoài hóng mát thôi. Ôi, không biết tại sao mà nóng dữ vậy nè, nhìn thấy vết tích ngoài cửa động, đứa trẻ hốt hoảng chạy vào hang. Chết rồi, ngoài động có không ít vết cào, nơi đây nhất định là hang mãnh thú. Đừng sợ, có con dao găm này đủ để đối phó với mãnh thú rồi. Đề phòng bất chắc, chúng ta ra ngoài làm chút phòng bị đi. Đúng đó, cái đầm đó lớn lắm, ở gần đây nè, xuống cái dốc này là tới ngay. Sao không thấy vậy cả? Ý, nước đâu rồi? Trượt xuống dốc, nơi chân đặt xuống lại là một bãi sình khô, thì ra nước trong đầm trong thời gian ngắn đã bốc hơi hết, chỉ còn lại bùn đất. Lần theo dấu máu cặp sát thủ Phu Sướng, Phụ Tùy đã đến được nơi đám người Nhiếp Phong ẩn náu. Hà Bá Bá và Đắc Trẻ ra ngoài bày bố phòng bị, trong động lúc này chỉ còn lại Nhiếp Phong và Độc Cô Minh. Lúc này không có ai ngăn cản, nếu muốn báo thù thì đây là cơ hội ngàn năm có một. Tư chất và võ nghệ của Độc Cô Minh đều thua suốt Nhiếp Phong, lúc này không giết Nhiếp Phong, e rằng cả đời này cũng khó lòng ra tay. Nhưng ngọn đao đưa lên nửa chừng thì trong lòng nảy sinh do dự, giết hay là không giết. Nhớ lại lúc gặp nguy được Nhiếp Phong giải cứu, sau đó Nhiếp Phong dù bị trọng thương vẫn kéo theo y, Độc Cô Minh phát giác không biết từ lúc nào y đã thừa nhận Nhiếp Phong. Kẻ thù giết cha nằm ngay trước mặt vậy mà không thể ra tay trả thù, không nỡ đâm xuống. Thôi vậy, Nhiếp Phong, đại trượng phu đâu thể nhân lúc ngươi gặp nguy mà ra tay hạ sát, lần này tha cho ngươi vậy, nhưng không biết sau này ta làm sao trả thù được đây. Huynh định làm gì đó? Huynh muốn giết Tiểu Mã ca à? Đám trẻ thấy Độc Cô Minh định làm hại Nhiếp Phong thì vội ào lên. Bây giờ tất cả đang gặp cảnh khốn cùng, lẽ ra phải đồng cam cộng khổ, vậy mà huynh còn muốn giết Tiểu Mã ca? Tiểu Mã ca có lỗi gì chứ? Làm gì mà ồn ào thế hả? Một đám trẻ đứng vây lấy Độc Cô Minh, 2 đứa khác kéo Nhiếp Phong tới chỗ an toàn hơn. Tiểu Mã ca dù bị mất máu quá nhiều vẫn kéo huynh cùng bỏ trốn, vậy mà huynh lại lấy oán trả ơn. Bọn tôi không thích hạng người như huynh cút đi. Độc Cô Minh nghe thấy lời bọn trẻ nói thì vô cùng xấu hổ, không thốt ra được lời nào. Tiểu Trung, đừng có vô lễ. Tiểu Mã ca, cái gì? Nhiếp Phong đã sớm tỉnh lại, vậy tại sao không kêu cứu? Không lẽ ưng thuận để cho mình giết? Được, nể mặt Tiểu Mã ca tha cho huynh một lần đó. Tối nay bọn tôi phải luân phiên nhau thức canh cho Tiểu Mã ca, nếu huynh còn lợi dụng sơ hở để ra tay bọn tôi sẽ không nề nang nữa đâu. Tới lúc ra tay rồi, đợi lúc ai nấy mệt mỏi ngủ say, vợ chồng Phu Sướng Phụ Tùy chậm rãi bước vào. Trở lại chuyện Bộ Kinh Vân được người cứu, cũng không biết hôn mê bao lâu mới từ từ mở mắt. Anh ta chỉ thấy mình đang nằm trong một căn nhà đá nồng nàn mùi hương dược phảng phất khiến Bộ Kinh Vân lại ngất lịm đi. Đang lúc mê man thì Bộ Kinh Vân cảm thấy đau kịch liệt ở cánh tay. Anh ta thử gượng sức nhưng không thể nào nhấc lên nổi, cả cánh tay đã bị Hùng Bá làm cho tàn phế. Nhưng lần ác chiến này có thể thoát chết, đối với Bộ Kinh Vân đã là một điều bất ngờ. Đây là nơi nào? Tại sao mình lại ở đây? Ai đã cứu mình? Ồ, xem ra đây là nơi luyện thuốc. Bộ Kinh Vân nhìn dạo một vòng phát hiện cạnh tường có đặt vài hộp thủy tinh, hiếu kỳ đến gần nhìn kỹ thì ra là những cánh tay lớn nhỏ đã được tầm thuốc lưu trữ, trong lòng bỗng thấy ớn lạnh. Bên ngoài sân có một trẻ một già đang đứng, người đàn ông trung niên trên cánh tay có xăm hình kỳ lân, đó chính là Kỳ Lân Tý, Vô Nhạc. Nước lạnh dội xuống, Vô Nhạc chẳng thèm để ý nước lạnh mà chỉ nhẹ nhẹ xoa vào chỗ hình kỳ lân trên cánh tay. Nhìn thấy hình con kỳ lân đó gợi nhớ lại chuyện lúc nhỏ, người Bộ Kinh Vân bất giác run lên. Cha, để con lau khô giúp cha. Không cần đâu.
Đang nói, Vô Nhạc vận công vào cánh tay khiến nó đỏ rực lên, Hình Kỳ Lân thì há miệng nhe răng nhìn thấy mà phát khiếp. Từ cánh tay ấy tỏa ra sức nóng khác thường, nước trên người khô ráo nhanh chóng, cả nước đọng dưới đất cũng bốc hơi mất cả. Trong bán kính 10 bước cây cối cũng bị sức nóng mà khô héo, lá rụng lả tả, công lực của ông ta thật kinh khiếp. Ngay lúc này ở trong nhà thuốc cũng vì sức nóng đó mà sôi lên ùng ục, dược đỉnh cũng sôi mạnh lên thêm. Bỗng nhiên có người hai tay cầm hai chiếc rìu từ trên không lộn người xuống, chính là quái nhân đã cứu Bộ Kinh Vân. Ông ta nhắm ngay cánh tay của Vô Nhạc mà chém xuống. Thế tới quá gấp, Vô Nhạc không thể nào tránh kịp, Vô Nhạc lãnh ngay một rìu, cánh tay đứt đoạn. Sự việc quá đột ngột khiến Bộ Kinh Vân sửng sốt bàng hoàng. Bộ Kinh Vân kinh hoàng tỉnh giấc, thì ra đấy là một giấc mơ, nhưng anh ta phát giác nơi anh ta đang nằm giống hệt trong mơ. Tại sao lại trùng khớp như thế, không lẽ khi nãy chẳng phải giấc mơ? Cánh tay chuyển tới cơn đau âm ỉ, Bộ Kinh Vân phát hiện cánh tay đã được băng bó kỹ lưỡng. Kỳ lạ, bàn tay của mình đã gãy lìa, sao bây giờ chẳng hề hấn gì cả thế này? To be continued.